Ngày 16 tháng 9 vừa qua, nước Mỹ lại một lần nữa rúng động vì ông Trump suýt bị ám sát lần thứ hai. Cớ mà kẻ ám sát chưa kịp làm gì thì đã bị cảnh sát Mỹ bế lên phường rồi. Các bạn ạ, trong lịch sử, ám sát là thủ đoạn chính trị hiệu quả nhất nhưng cũng hèn hạ nhất để loại bỏ đối thủ. Nếu bạn hỏi người bị ám sát có thấy ổn hay không, thì câu trả lời là ổn. Nhưng mà là ổn loi lia. Vì hơn 90% người bị ám sát sẽ đăng xuất khỏi server trái đất. Ám sát là gì thì ai cũng biết, nhưng vũ khí dùng để ám sát các nguyên thủ quốc gia thì không phải ai cũng hay. Vì vậy, trong video ngày hôm nay, tôi đã tổng hợp thông tin về một số nguyên thủ quốc gia từng bị ám sát và vũ khí ám sát họ. Trong mỗi ảnh đều có kèm nội dung. Nếu cần thiết, bạn hãy tạm dừng video để xem cho rõ nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video của tôi trong rất nhiều những video ngoài kia. Hãy để lại một bình luận bởi vì tôi rất vui khi được đọc comment từ các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều.